Đây là anh Zippo lúc vừa tắm xong. Đặt anh ấy có 5 phút mà anh ấy cáu lên. Đấy là cái quần áo của anh ấy mà anh cáu lên. Anh ấy hư lắm, anh không chịu nằm một mình đâu. Anh ấy cứ thích mẹ ôm cơ. Anh ngủ được có 5 phút. Chưa được 5 phút anh ấy đã tỉnh rồi. Nào anh chào đi. Anh Zippo chào mẹ đi. Anh ấy giơ điện thoại lên là anh ấy cười tét tét. Anh ấy thè lưỡi ra. Anh ấy làm điệu. Nào anh cười. Hello. Hello anh Zippo. Anh Zippo này hư lắm. Mẹ ghét lắm. Mẹ không yêu đâu. Mẹ không yêu thằng Zippo này đâu. Này cứ đạp đạp mẹ này. Đây là quần áo dì Huyền cho đấy. Ngoái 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 để nó rơi cho cái này.